Gundam Zirius là một con hàng bị Bandai được Pháp sư hát lại. Thì trong cái video này mình sẽ cho mấy bạn biết được những cái cần phải lưu ý trước khi mà bạn có ý định nhảy hố cái con này ha. Rồi thì dành cho mấy bạn chưa biết về cái con này thì chịu khó nghe mình lải nhải một chút ha. Xuất hiện trong cái bộ truyện Gundam A với cái mã hiệu là EES-001. Gundam Zirius là một mẫu mobile suit được phát triển dùng để khám phá không gian bởi các tập đoàn XN. Vì là một mẫu mobile suit mới tập trung vào cái tính đa dụng của module nên là cái con Zirius này được gắn khá nhiều trang bị để mà phù hợp cho nhiều cái trường hợp chiến đấu khác nhau. Thì phải nói cái con Zirius này có một cái trang bị khá là OP, đó là cái backpack tên là Feeder Extension. Thì cái Feeder Extension này được phát triển dựa trên cái dữ liệu nghiên cứu sinh vật ngoài hành tinh được gọi là Model Swarm. Cái backpack này nó có những cái tính năng OP như sau. Đầu tiên là cái backpack này có vai trò là một bộ tản nhiệt cho cái con Zirius. Thông thường thì các bạn thấy là những cái backpack của con Gundam khác nó chỉ có vai trò là bộ đẩy hoặc là nơi để trang bị cái vũ khí thôi. Thật ra cái chức năng tản nhiệt cho cái con này nó khá là độc lạ. Cái thứ hai là cái backpack này nó có thể điều khiển những cái bản crystal thành cái lưỡi dao để mà chiến đấu. Tuy nhiên nếu mà sử dụng cái chức năng này trong một thời gian dài thì sẽ gây ra tổn thương cho pilot. Thì cái này mình gọi là chai dao có ngày đứt tay nè. Tới cái tính năng thứ ba thì cái này mình không chắc là của cái backpack hay là của con Zirius, nhưng mà cái tính năng này nó sử dụng cái công nghệ nano để mà tự phục hồi hoặc gọi là self repair cho cái con Zirius này. Thì nó chỉ phục hồi ở một cái mức độ nhất định nào đó thôi chứ không phải là như cái con Ternay ha. Thì đó là những cái tính năng OP ở trên con Zirius này. Còn với những cái lỗ mà bạn thấy ở trên người của con Zirius này thì nó không hẳn là do thiết kế của cái dòng HG mà nó là hardpoint. Đó là những chỗ dùng để gắn những cái trang bị phù hợp lên cái con Zirius này theo từng loại cái nhiệm vụ khác nhau Thì đó là sơ qua về profile của cái con Zirius. Còn cốt truyện thì các bạn có thể tìm đọc cái bộ truyện Gundam A ha. Thì làm nhảm như đó đủ rồi Bây giờ mình vô cái bài review thôi. Đầu tiên thì hãng này lấy nguyên cái artwork của cái con Zirius này để in lên cái hộp, nhưng mà bằng một cách nào đó lại làm nó xấu hơn. Sách hướng dẫn thì cũng bình thường, in đầy đủ thông tin chứ không phải giống như cái hãng nào đó là sáng bớt mấy phần thông tin đó đi ha. Thì sẵn có vài phần thông tin về cái con Zirius này cho bạn nào muốn đọc thì có thể pause lại để đọc ha. Về phần đề can thì chỉ có cái sticker dán cho mắt và các sensor thôi, không có cái đề can nước. Và nó là lâu lắm rồi mình mới chơi một cái con kit mà không cần phải dán đề can, khỏe cái lưng gì đâu đó. Về runner thì con này vẫn xài nhựa polycap cho mấy cái khớp. Mình sẽ nói rõ ở cái phần sau của video. Và lý do mà mình không thích chơi HG thì là cũng từ mấy cái pack nhựa polycap này Với nữa là có mấy cái pack nhựa trên phần runner có phần hơi dơ. Thì mấy bạn nếu mà có chơi thì hãy rửa sạch trước khi mà ráp ha. Rồi thì sẽ có một số cái để nói ở cái dạng suy dinh dưỡng này. Đầu tiên là cái phần thân dưới của cái con này không sử dụng cái polycap nên là rất chắc chắn. Cho đến khi bạn ngó lên cái phần thân trên. Ở cổ do cái xài cái nhựa polycap nên nó rất là dễ bay cái đầu. Và thiết kế nhìn nó cũng không có được đẹp cho lắm. Còn ở chỗ để mà gắn hai cái tay vào cái thân thì nó cũng xài nhựa polycap luôn. Mà nhựa polycap đi chung với lại cái copy thì bạn hiểu là kết quả nó như thế nào rồi ha. Ở hai cái tay thì các bạn hãy ráp chai ở chỗ này trước rồi bạn hãy ráp cái giáp vô sau. Lý do là vì cái lỗ để mà gắn cái khớp vai vô nó rất là chật. Làm như mình thì bạn sẽ phải đỡ dùng lực nhấn và tránh gãy cái part đó ha. Ở đùi thì bạn cũng nên bôi trơn chỗ này một chút vì nó hơi rít và cũng để tránh làm gãy cái chốt này luôn. Ở cái khớp gối thì sau mỗi lần gặp chân thì nó sẽ bị hở ra, cũng không phải là vấn đề lớn lắm. Còn ở cái mắt cái chân thì trong cái quá trình ráp thì nó sẽ bị trắng nhựa luôn ở cả hai chân. Ở cái dạng lên full đồ này thì mình phải công nhận là cái con này nó vẫn giữ được cái độ cứng cáp, không bị lỏng lẻo.
So sánh cái dạng này với cái dạng Armor Purge để mà các bạn thấy được cái sự khác biệt ha. Nói về biên độ cử động của em này xíu thì đầu vẫn xoay gập được bình thường, xoay tới nỗi bay luôn cái đầu luôn mà. Tay giơ lên thì không được cao lắm do cái giáp vai vướng với cái đầu, và tay chỉ gặp được ở khoảng 90 độ thôi. Bụng thì do vướng với cái váy hông á, nên là sẽ không có xoay được nhiều. Hai cái cây beam saber ở bên hông á, nó hay bị bung ra trong cái lúc bạn chơi. Do vướng váy trước nên là chân sẽ không đá lên được cao. Đá ra sao thì ok, háng thì chỉ soạt được có nhiêu đây thôi. Bù lại á, thì cái chân gặp được rất là ổn. Bàn chân thì không cử động được nhiều cho lắm, nhưng nó làm tốt được cái chức năng đứng là ok. Ở phần backpack á, thì cái feather attention này nó có một cái hiệu ứng rất là đẹp khi mà bạn nghiêng nó ở dưới cái ánh đèn. Và cái backpack này nó cũng di chuyển được một số chỗ. Và cũng có cái effect cho cái booster nữa ha. Còn về phần giáp, ngoại trừ váy trước, giáp đùi ra thì những cái chỗ còn lại bạn hãy bôi trơn lỗ để mà gắn, nếu mà bạn là người thích đổi dạng tháo ra tháo vô ha. Ngoài ra thì nó cũng có một số chỗ dễ rớt như là hai cái sensor trên vai và cái váy sau. Đầu tiên là chúng ta sẽ có hai cái hiệu ứng cho cái beam saber. Tiếp theo là cái beam rifle. Sẽ có hai hiệu ứng. Sticker để dán cho cái sensor ở chỗ này nó rất là dễ bung như các bạn có thể thấy. Và cái beam này nó được tách màu rất là ổn ha. Cái nữa là cái beam rifle này nó bự gần bằng cái con Sirius này luôn á. Và bất ngờ hơn nữa là cái nhựa polycap của Bob ở vai, vậy mà vẫn cầm được cây beam rifle mà không gặp vấn đề gì ha. Tới cái món cuối cùng cho cái dạng phụ kiện là cái shield. Là một cái shield khá là bự. Và có một số chỗ mình đã sơn lại ở trên cái shield. Cái shield này nó cũng có một cái để mà gắn vô tay cái con Sirius. Theo mình đánh giá là cầm rất là chắc chắn luôn á. Nếu mà bạn không bôi trơn cái lỗ để mà gắn cái shield á, thì bạn sẽ gặp khó khăn khi mà tháo cái shield này ra. Rồi thì tóm lại cái con này nó có mấy cái điểm cộng như là cứng cáp, detail ổn. Điểm trừ là nhựa có phần hơi cứng, nắp vít có hơi đau tay. Và năm 2026 rồi mà vẫn xài cái nhựa polycap nữa thì chịu luôn á. Nếu mà bạn có ý định custom thì theo mình là con này ổn. Rồi thì mua hay không là quyền nằm ở bạn. Được thì cứ mua hàng nhà đài ha. Bye bye.